Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chương trình Mars Talk Live, giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Và tôi là Mai Thanh Huyền. Đồng hành cùng chúng ta ngày hôm nay là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên gia phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Xin chào anh Tuấn ạ. Xin chào Huyền, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng, rất vui khi lại được đồng hành cùng với anh trong bản tin của tuần này. Thì tuần vừa qua, VN Index đã trải qua tuần giao dịch đầy biến động với chiếm đến 4 trên 5 phiên giảm điểm, đồng thời khiến cho khối lượng giao dịch hầu hết nằm trên mức trung bình 20 ngày, đúng không anh? Điều này chứng tỏ là áp lực bán vẫn còn tồn tại, cũng như là khiến cho tâm lý bi quan bao trùm toàn thị trường. Tuy nhiên thì việc khối ngoại mua dòng trở lại cũng có thể là điểm sáng giúp cho chỉ số giảm bớt sự tiêu cực trong thời gian tới. Vậy thì với cái việc mà VN Index giảm mạnh ngay sau khi chạm mức 1.300 điểm như vậy, thì anh Tuấn và việc mà liên tục thất bại trước cái ngưỡng kháng cự này khiến cho tâm lý của nhà đầu tư dần trở nên bi quan, thì anh Tuấn có nhận định như thế nào về vấn đề này không ạ? Có thể thấy là nhìn chung là giai đoạn hiện tại chúng ta đang có rất nhiều những cái biến động tương đối là khó lường trên thị trường Việt Nam. Thì đặc biệt là khi mà chúng ta thấy là VN Index đã có khoảng 3 lần nỗ lực chinh phục cản tâm lý 1.300 điểm. Nếu chúng ta tính cả ngày 27 tháng 9 thì tại đây cả 3 lần đều có ghi nhận được các lực chốt lời gia tăng tương đối mạnh mẽ. Ở một nhìn tổng quan chúng ta thấy là thị trường, đặc biệt là đối với VN đã giảm hơn 20 điểm trong tuần qua và hoàn toàn đánh rơi toàn bộ được các thành tựu đã ghi nhận trong tuần trước, cũng như là toàn bộ mức tăng đã ghi nhận trong tháng 9. Thì như thì cũng chia sẻ thì thanh khoản cũng đã đột ngột gia tăng ở tuần trước với giá trị khớp lệnh bình quân đạt khoảng gần 17.000 tỷ, tăng khoảng tầm 3% so với tuần trước. Nếu chúng ta so sánh lại với mức bình quân của tháng 9 thì mức tăng là rơi khoảng tầm 25% so với tháng 9. Đặc biệt trong các phiên cô động, đặc biệt là cô động cho các phiên nỗ lực tạo đỉnh mới như là ngày 1 tháng 10 hay là ngày 3 tháng 10, thì theo Tuấn thì nếu mà nói đi thì chúng ta phải nói lại là tất cả những cái diễn biến trên thị trường Việt Nam hiện tại trong tuần qua nó phần nào tương đồng với gì chúng ta thấy trên thế giới. Đặc biệt là cái yếu tố về chốt lời của nhà đầu tư trong nước cũng như đã chịu ảnh hưởng ít nhiều bởi cái tâm lý giao dịch đến từ việc mà các thị trường trọng điểm trên thị trường thế giới đều đã giảm điểm trong tuần qua. Dạ vâng. Vậy thì anh có vừa đề cập đến việc mà sắc đỏ đã bao trùm các thị trường chính thế giới như là thị trường châu Á cũng như là châu Âu. Vậy thì tuy nhiên mà theo như em được biết nha, thì là thị trường Trung Quốc đã lại ghi nhận tuần tăng điểm thuận lợi với hiệu suất giao dịch vượt trội nhiều so với phần còn lại của thế giới. Thì như vậy thì theo anh thì cái động lực nào đã dẫn dắt thị trường chứng khoán trên toàn cầu trong tuần qua? Các bạn thấy thì Trung Quốc đúng là một cái minh họa điển hình cho việc mà hình tượng con ngựa đen mà phương Tây thường đề cập tới. Đó là chúng ta thấy là phần lớn cái trên thị trường châu Á hay là thị trường châu Âu đều đa số ghi nhận được mức giảm điểm trong tuần qua. Chắc có thể riêng là thị trường Mỹ và Trung Quốc là có duy trì được cái đà tăng điểm tương đối tích cực. Cụ thể thì Huyền hãy xem trong cái biểu đồ cũng như các nhà đầu tư hãy xem vào cái biểu đồ mà Tuấn đang chia sẻ trên màn hình. Thì Trung Quốc ghi nhận mức tăng khoảng tầm 8% so với tuần trước đối với chỉ số là Shanghai Composite. Đối với Hồng Kông đã tăng hơn 10% đối với chỉ số là Hang Seng. Còn Mỹ thì tăng khoảng tầm 0,22% đối với S&P 500. Còn lại thì phần lớn châu Á đều chìm về sắc đỏ. Để mà chúng ta hiểu rõ hơn cái yếu tố mà cái yếu tố cũng như cái động lực đằng sau cái đà tăng và giảm thị trường tuần qua, thì theo như Tuấn thấy có thể là yếu tố đặc biệt nhất là câu chuyện mà căng thẳng leo thang tại khu vực Trung Đông. Thay qua việc là Iran họ đã bắt đầu đáp trả những cái động thái từ phía Israel, cũng như là biến cái khu vực Trung Đông thành một cái chảo lửa, với Israel hiện diện tại 4 chiến trường cùng một lúc với Hamas, Hezbollah và là Houthi cùng với Iran. Tại đây thì giá dầu có thể là cái yếu tố đầu tiên phản ứng được cái câu chuyện này, bằng chứng là việc giá dầu thô WTI và Brent đều tăng hơn 9% so với tuần trước. Đối với thị trường Mỹ thì có thể là một câu chuyện nó tương đối là nó gọi đặc biệt đi. Chúng ta có một bức tranh thị trường lao động nó tương đối rất đẹp so với chúng ta từng thấy vào tháng 7 và tháng 8. Trước đây vào tháng 7, tháng 8, tháng 9 chúng ta từng lo ngại về câu chuyện là liệu Mỹ có suy thoái hay không, bằng câu chuyện là chúng ta nhìn qua những cái chỉ báo mang tính là dự đoán suy thoái sớm như là Samru hay là McKinsey Rule, khi mà tỷ lệ thất nghiệp đã tăng khoảng tầm 0,3% đến 0,5% so với mức đáy 12 tháng gần nhất. Thì cụ thể là trong tháng 9 thì tỷ lệ thất nghiệp tại Mỹ đã giảm từ 4,2% về 4,1%, cùng với số lượng việc làm tăng khá mạnh trong tháng 9 sau 2 tháng giảm liên tục. Còn đối với thị trường châu Âu thì tôi vẫn giữ nguyên quan điểm với lại các tuần trước, đó là vẫn chưa có bất kỳ một cái tín hiệu khởi sắc đáng kể nào với việc chỉ số PMI sản xuất hay là PMI dịch vụ, thì cả hai đều ghi nhận những cái diễn biến về suy giảm, phản ứng được câu chuyện là các hoạt động sản xuất và tiêu dùng, sản xuất và
sản xuất và dịch vụ nói chung đều chưa sẽ cải thiện đáng kể. Thì vì thế thì chúng ta sẽ thấy được là thị trường châu Âu sẽ khó có thêm những cái động lực tăng điểm mới khi mà phần lớn cái chỉ số chứng khoán như là chỉ số về của DAX của Đức thì đã và đang giao dịch tại ổn định lịch sử. Còn qua lại thị trường châu Á thì chúng ta có một câu chuyện nó tương đối là nó chưa sẽ thay đổi đáng kể. Đầu tiên là chúng ta thấy là hoạt động sản xuất tiếp tục thắt chặt kết hợp với dòng vốn tiếp tục thoái lui khỏi cái thị trường châu Á và đang dần chuyển sang thị trường châu Âu. Thì đó là những cái động lực gọi là tiêu biểu đối với việc mà tại sao thị trường châu Á lại giảm và chúng lại tăng. Thì Huyền hãy xem một cái biểu đồ ở đây thì chúng ta thấy được cái dòng vốn của ETF đã được đổ vào Trung Quốc khá là nhiều, ít nhất là trong vòng 3 tháng gần nhất, và xu hướng này kéo dài tầm đến 6 tháng gần nhất lận. Và phần lớn thì dòng vốn này được đổ vào thị trường chủ yếu là về thị trường chứng khoán thay vì cái thị trường về fixed income hay là gọi thị trường trái phiếu hay là thị trường về money market. Vâng, vậy thì có thể thấy là đà giảm của thị trường lân cận đã phần nào ảnh hưởng đến tâm lý giao dịch chung của các nhà đầu tư, đúng không anh? Của các nhà đầu tư Việt Nam mình nói riêng luôn. Và tuy nhiên thì em thấy nếu như chỉ đơn thuần lập luận rằng là những yếu tố bên ngoài như ảnh hưởng về địa chính trị hay là những cái chiến tranh tại Trung Đông đang bao trùm cái sắc đỏ lên thị trường lân cận ngoài Việt Nam thì em thấy có phần chưa được thuyết phục cho lắm. Vâng, anh có thể thấy không ạ? Thì theo anh, ngoài các yếu tố kể trên thì động lực nào đã khiến cho thị trường chứng khoán Việt Nam của chúng ta trong tuần qua đã diễn biến một cái tuần là khá là giảm ảm đạm như vậy? Đó là câu hỏi khá là hay, tại vì cái như tôi nghĩ rằng các yếu tố ngoại tác sẽ khó có thể tác động được đến thị trường trong nước nếu các yếu tố nội tác chúng ta ổn mạnh mẽ, đúng không ạ? Đúng rồi. Tại đây thì chúng ta thấy là các yếu tố nội tại của thị trường trong nước thể hiện qua câu nhìn tổng quan á, thì thấy là ngân hàng và bất động sản là hai nhóm các tác động giảm điểm lớn nhất đối với thị trường trong tuần qua. Theo sau một hàng loạt nhóm blue chip như là S&P, thép cũng như là chứng khoán. Thì với áp lực kép từ bộ ba bằng chứng thép chúng ta hay thường đề cập đến với nhau trên thị trường chứng khoán thì thị trường đang thiếu đi những cái động lực hỗ trợ nhất định khi mà chúng ta có những cái động thái chốt lời đầu tiên đến từ phía nhà đầu tư đối với nhóm cổ phiếu ngân hàng. Thì nhìn chung ở một bức tranh tổng thể hơn thì cá nhân tôi thấy thị trường đang khá là yếu. Yếu ở đây là chúng ta thấy được là sắc đỏ bao phủ gần như 70% số cổ phiếu giao dịch tại sàn HOSE. Trong đó chỉ có khoảng tầm 40% cổ phiếu là đang giao dịch trên đường trung bình 200 ngày mà thôi. Và đường trung bình giá 200 ngày này phản ứng được một cái câu chuyện là động lực tăng trong dài hạn là đang có. Nhưng mà hiện tại thì thị trường chưa có cái sự cải thiện đáng kể ở những tuần qua. Và có thể là Thuyền và các nhà đầu tư đã đọc qua được báo cáo chiến lược tháng 10 mà phòng research đã công bố vào tuần trước. Thì một cái số liệu thống kê cho rằng đà tăng tháng 9 được hoàn toàn cô động trong ngân hàng. Do đó thì sự thiếu vắng dòng tiền tại các ngành còn lại thì nó sẽ khó tạo được bộ đệm nhất định. Vâng ạ. Thì cảm ơn là cái phần chia sẻ của anh về cái động lực giảm điểm của tuần qua. Tuy nhiên là vừa rồi anh có đề cập đến việc là nhà đầu tư trong nước bán dòng, đúng không anh? Thì anh có chia sẻ thêm về cái diễn biến giao dịch của nhóm nhà đầu tư theo tuần qua được không ạ? Và như lúc nãy anh có nói về nhóm ngành ngân hàng thì tuần trước em cũng đã có trao đổi với các anh là nhóm ngành ngân hàng đã bị bán trong phiên, em nhớ là phiên về thứ 5 thứ 6 là bị bán nhiều. Vâng, mời anh chia sẻ về cái vấn đề này. Vâng, chắc chắn ạ. Trong tuần qua thì nhà đầu tư cá nhân trong nước đã bán ròng khoảng tầm 2,16 nghìn tỷ và họ cũng đã ngắt được cái chuỗi mua ròng kéo dài khoảng tầm 4 tuần gần nhất. Tại đây thì Tuấn cho rằng áp lực chốt lời trở lại khi mà VN-Index đã nỗ lực vượt đỉnh trong khi cái bối cảnh vĩ mô có phần kém trong tuần trước. Thì ở chiều ngược lại thì người mua phải có người bán. Chúng ta có là khối ngoại họ sẽ là mua ròng rồi. Mua ròng với giá trị khoảng tầm 0,44 nghìn tỷ cùng với nhóm các nhà đầu tư tổ chức trong nước đã mua ròng khoảng tầm 1,71 nghìn tỷ. Đối với chiều mua thì khối ngoại họ đã giải ngân khá là mạnh với một số các cổ phiếu như là Techcombank cũng là ngành ngân hàng, FPT thì có thể là câu chuyện về AI vẫn được tiếp diễn, rồi Thế giới di động cũng như B&J chủ yếu là về nhóm ngành bán lẻ, trong khi họ vẫn bán với một số cổ phiếu như là Hòa Phát, HD Bank hoặc là VPBank. Có thể một điểm sáng nhất của tuần qua là câu chuyện mà khối tự doanh họ mua ròng khá là lớn. Tại đây thì nhóm tự doanh mua ròng khoảng tầm 1,9 nghìn tỷ. Thì tâm điểm của họ là xoay quanh một số cổ phiếu như là MBBank, rồi VPBank cũng như Hòa Phát. Và đây là một cái sự trái ngược tương đối nhất định dành cho nhóm tự doanh với nhóm khối ngoại, đúng không ạ? Tại vì một bên thì mua VPBank, một bên thì bán VPBank. Vẫn là sự tương đối nhất định.
anh có đề cập đến mấy mã cổ phiếu như là MBB cũng là VPBank với cả Hòa Phát, thì em cũng khá là đặc biệt thích Hòa Phát. Từ đầu tuần trước em cũng đã có nói chuyện với anh về mã cổ phiếu này. Mặc dù tuần vừa rồi em không giải ngân nhiều, cá nhân em, quan điểm của em cũng đã chia sẻ từ tuần trước, đó là em không giải ngân quá nhiều cái giai đoạn này. Nhưng mà mặc dù là vậy thì việc tự doanh mua lại cũng là một tín hiệu đáng chú ý để cho thấy là mình đang có một cái hiệu đà tốt hơn trong thời gian tương lai, đúng không anh? Vâng. Vậy thì trước khi mà chúng ta bước vào phiên giao dịch ngày hôm nay thì em có thêm một câu hỏi nhỏ thôi cho anh, là em tin chắc các nhà đầu tư ở đây cũng đang mong chờ cái ý kiến của anh, là anh có thể đưa ra những cái triển vọng của thị trường trong giao dịch tuần này, trong giai đoạn tới được không ạ? Cái nói tuần này là tuần dịch nó tương đối là nó nhạy cảm. Quan điểm của Tuấn cũng là khá là tương tự với Huyền cũng như phần lớn các nhà đầu tư ngoài kia, tức là chúng ta sẽ cần phải duy trì một tâm lý thận trọng, ít nhất là trong tuần này, và xu hướng này có thể kéo dài đến hết tháng 10. Thì đối với trong ngắn hạn thì chúng ta thấy là VN Index hiện đã thất bại trong việc tìm thấy hỗ trợ tại vùng cản 1.280 điểm mà Tuấn đã chia sẻ với Huyền một tuần trước. Thì cái yếu tố này nó mang lại một câu chuyện là khi 1.280 điểm họ không giữ được thì đâu đó có một khả năng rằng thị trường sẽ phải giảm xuống sâu hơn. Sâu hơn ở đây là chúng ta thấy là nó nghiêng về câu chuyện về kỹ thuật nhiều hơn, rằng 1.280 điểm mà không giữ được thì khả năng cao thì VN sẽ phải giảm xuống 1.250 và tiến về một cái vùng hỗ trợ nó tương đối là có khả năng hấp thụ tốt hơn, với giá gọi là hấp dẫn hơn tại vùng 1.220 điểm, 1.230 điểm. Thì đó tôi nghĩ là về câu chuyện của ngắn hạn cũng như về câu chuyện của kỹ thuật mà thôi. Nhưng mà xét về tháng 10 chúng ta có khá nhiều yếu tố về vĩ mô và chúng ta cũng như các quý nhà đầu tư còn phải theo dõi. Thứ nhất sẽ là câu chuyện về kết quả kinh doanh quý 3. Hiện tại đối với Home Resort thì chúng tôi kỳ vọng rằng tổng lợi nhuận sau thuế cũng như là sau lợi của cân hiệu số của các niêm yết tại sàn HOSE sẽ ghi nhận mức tăng trưởng tương đối là đột phá trong quý 3 2024. Đặc biệt là chúng ta so sánh với lại một số ngành như là ngành ngân hàng bán lẻ, thì cái gọi là cái động lực đầu tiên đi sẽ là câu chuyện mà chúng ta đang so sánh với một mức nền thấp, gọi là tương đối thấp của năm 2023, tức là quý 3. Với mức tăng trưởng của quý 3 2023 chúng ta sẽ có lợi nhuận là giảm khoảng tầm 9,5% so với cùng kỳ năm trước, cũng như là giảm 9,7% so với lại quý 2 2023. Yếu tố tiếp theo mà chúng ta sẽ phần theo dõi là câu chuyện về quyết định nâng hạn thị trường và những người đánh giá của FTSE, câu chuyện là nâng hạn trong cái kỳ đánh giá tháng 9. Thì tại đây thì chúng ta sẽ có cái kết quả chính thức sau khi thị trường chứng khoán Mỹ đóng cửa vào phiên ngày 8 tháng 10 sắp tới. Thì tại đây thì có thể chúng ta vẫn sẽ không có một cái lập luận rằng thị trường sẽ sớm nâng hạn. Nhưng mà chúng ta sẽ kỳ vọng một số cái yếu tố nó mang tính là nó dài hạn hơn một xíu. Chúng ta thấy trong câu chuyện của tháng 9 là chúng ta có Bộ Tài chính thông qua thông tư 68 là một thông tư sửa đổi 4 thông tư và nhằm đáp ứng được câu chuyện về non-refunding solution. Thì đó là yếu tố mang tính là tích cực, ít nhất là trong dài hạn. Nhưng mà để đảm bảo được câu chuyện là FTSE họ có đồng ý nâng hạn hay không, chúng ta sẽ có kỳ vọng nó khả quan nhất là vẫn là vào tháng 9 2025, khi mà giai đoạn hiện tại chúng ta sẽ phải cần là một thời gian nó đủ dài, chúng ta áp dụng những cái thông tư vào thực tế, đánh giá và như sửa đổi những cái yếu tố cần thiết. Và yếu tố cuối cùng sẽ có câu chuyện về kỳ họp thứ 8 của Quốc hội khóa 15 dự kiến khai mạc vào ngày 21 tháng 10 sắp tới. Thì tại đây Tuấn sẽ lưu ý một số bộ luật như là câu chuyện về luật đầu tư công, luật thuế giá trị gia tăng, luật thuế thu nhập doanh nghiệp, cũng như luật dữ liệu và luật quản lý và đầu tư vốn doanh nghiệp tại nhà nước. Thì đây là những yếu tố mà vĩ mô chúng ta sẽ cần quan tâm. Về trung dài hạn thì Tuấn vẫn nghĩ rằng thị trường vẫn đang duy trì được xu hướng tăng. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn cần những cái yếu tố như là tác động, như là những cái câu chuyện tăng trưởng mới trong trung dài hạn và hướng đến những cái vùng đỉnh cao hơn. Dạ vâng, rất là cảm ơn anh. Như anh vừa nói về câu chuyện nâng hạn thì câu chuyện nâng hạn thật ra với thị trường của chúng ta nó cũng đã là trong một thời gian khá là dài. Vâng, gần 10 năm. Vâng, chúng ta đều hy vọng rằng là thị trường của chúng ta nâng hạn để mà các ngành cũng như là các mã nói riêng chúng ta có thể đầu tư được nó tốt hơn, phát triển tốt hơn. Tuy nhiên thì câu chuyện đấy nó cũng còn phải tùy thuộc vào nhiều yếu tố, đúng không anh? Vâng, chắc chắn. Dạ vâng, rất là cảm ơn anh Tuấn. Và trên đây là những cái thông tin của tuần qua cũng như là những cái quan điểm dự kiến của chúng tôi về tuần tới. Thì rất là cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi cũng như là ủng hộ và để cho quý vị có những cái quyết định đầu tư phù hợp nhất. Và đến đây thì thời lượng của chương trình Mass Talk Live đã kết thúc. Quý vị đầu tư đừng quên bấm đăng ký kênh cũng như là mở chuông để nhận được những thông tin mới nhất của chúng tôi. Và Mai Huyền cùng Thanh Tuấn
Xin chào và hẹn gặp lại.